欢看吗？我也喜欢去看。去看ha. Suy khoan là đi xem, tôi cũng thích đi xem. Ủi giờ xì hoan suy khoan ha, tôi cũng thích đi xem. Ở cái bộ cái này thì chỉ có mỗi từ tiên dĩnh là từ mới thôi đúng không? Rồi, tiếp theo, tôi bu xỉ. Ở đây là một lời xin lỗi ha. Tôi bu xỉ. Tôi bu xỉ. Xin lỗi tôi đã đến muộn rồi. Hay là xin lỗi tôi đã để bạn chờ lâu, nói sao? Nói sao? Tôi bu xỉ, xin lỗi tôi đã để bạn chờ lâu. Ví dụ như là mình có hẹn đúng không? Nhưng mà mình lại đến không đúng hẹn thì nói sao? Xin lỗi gì sao? Xin lỗi tôi đã đến muộn rồi, nói sao? Hoặc là để cho bạn chờ lâu, dùng từ gì? Dùng từ này. Tôi bu xỉ